cái đằng sau nó có hai cái nốt ruồi thì chính xác là con của nó là gì nào? Nói như thế xong rồi anh bảo với mẹ anh lấy lên trên kia xong chửi con bây giờ nó có làm gì đâu, lấy cái con đi. Thế cháu gặp không được của nó chỉ sao nó biết cháu có hai cái nốt ruồi đằng sau. Không nói gì với cháu nữa, bây giờ chính xác là đứa con ở trong bụng là con của cháu ấy. Nếu mà cháu không nhận đấy thì lúc nữa chú đi lên trên nhà trọ của cái sinh đấy thì sẽ dọn đồ của nó xuống nhà ở với cháu luôn đấy. Có về à? Có về gì con ơi? Con về con có chuyện nói với bố. Đi lên nhà đi. Thôi bố không đi làm việc. Bố ở nhà thôi, không có việc gì quan trọng đây không? Con có cái chuyện này quan trọng lắm. Không vào nhà nữa. Giờ cô ở nhà không làm cái gì. Này này đừng nghỉ ở nhà thôi, không đi nữa, làm mệt quá. Thế bố hỏi xem là mấy hôm nay bố chả thấy đi làm được mỗi thế bảo nó đi chăm sóc con không? Không đâu bố ạ. Anh suốt ngày đi làm xong rồi. Hôm qua còn lên chửi con nữa cơ. Thế Biết đâu tự rồi nhiên. bố bảo nó chăm sóc rồi mà sao lại thế? Tại anh lúc nào cũng không chịu nhận cái đứa con này là con của anh đấy. Xong cứ lên trên kia xong chửi. Và hôm qua thì con đi xuống nhà anh Bảo ấy, xong thấy mẹ anh Bảo, xong con có cái chuyện này muốn nói cho bố này. Có chuyện gì cứ nói đi, kể cho bố hết đi. Cái chuyện này trước đây thì con đưa anh Bảo lên trên lán của mình kia ngủ, xong con ngủ với anh đấy, xong con nhìn thấy anh Bảo đằng sau lưng có hai nốt ruồi, cái vết sẹo nữa. Họ hỏi bảo thế cháu bảo đằng sau có hai cái nốt ruồi thế giải quyết được cái gì còn? Thế con nói rõ ràng cho bố nào bố không hiểu đâu. Thì đấy, thì con nhìn thấy anh có nốt ruồi như thế là con ngủ với anh đấy ấy. Con không hiểu à? Thì con được ngủ với anh Bảo thì con mới thấy như thế. Xong rồi hôm qua thì là họ không nhận ấy. Xong hôm qua thì con xuống nhà anh Bảo kia, con nói cho mẹ anh Bảo biết. Xong chắc là mẹ anh đấy ngạc nhiên sao, xong vì chắc là nói với anh Bảo, xong qua anh Bảo mới lên chửi con. Cứ bảo không được ngủ, xong rồi cứ không nhận ấy. Thế thì rõ ràng như thế rồi thì trong bụng cái con đấy là con của nó, còn có ai đâu, chính xác của nó còn gì nữa. Thì đấy người ta không nhận này, xong cứ bắt mình đi xét nghiệm. Thì bố hỏi này, cái đằng sau nó bảo có hai cái nốt ruồi thì chính xác là con của nó còn gì nữa. Đấy người ta có nhận đâu. Không nhận thì chính xác nó đi ngủ với con rồi còn gì nữa. Còn có phát hiện ra như thế thì chả phải con trong đấy, con của nó còn có ai. Thì hôm qua thì con nói như thế, xong rồi anh Bảo với mẹ anh đấy lên trên kia, xong rồi chửi con thì con không biết làm thế nào, con khóc. Con bảo thế thì người ta cứ không nhận, biết làm nào không là bố đi ra kia vừa nói hộ con. Như thế mà nó còn lên dẫn cả mẹ lên chửi con nữa. Như thế thì mai bố phải xuống nhà nó. Rõ ràng thế rồi con của chính xác của mình rồi mà còn phải đi làm chửi làm gì nữa. Cứ lên chửi con, xong cứ bảo không được ngủ với con như thế. Con nói như thế thì thấy mẹ anh bảo, con bảo là thôi con không nói nữa, không chửi nhau nữa, xong hai mẹ con anh cũng về luôn. Như thế thì rõ ràng có gì nữa. Thế bây giờ bố không thời gian đâu, bố chắc là mai bố không biết sang nhà Bảo được.
Mà bây giờ bố có làm gì đâu. Thôi bố đi với con đi đi. Qua anh bảo không chịu nhận, không đi ra kia nói con tức quá. Con Thế có rõ nói được gì ràng, đâu. rõ ràng như thế rồi mà còn không nhận làm nào được. Hay Không là được. bây giờ bố đi với con đi. Bây giờ bố cái bận tí việc không đi được đâu. Mai không đi rồi. Mai bố mới xuống. Bố bây giờ bố có làm gì đâu, bố đi với con đi. Xong không mà mai anh bảo cứ bắt con đi xét nghiệm nữa, xong còn nếu mà con của anh bảo thật thì còn mất danh dự của con chứ. Xong bố còn mất tiền cho anh bảo chứ. Tiền người em bố lấy đâu ra. Bố đi với con đi. Thế lúc nó đi rồi. Lúc nó đi bố đi cho con đi xe sang nhà bạn thế nào. Thế mình đi không thì phối đó. Vì đó, bố thêm bầu lắm đấy. Thì chính xác thế mà nó mà không nhận đấy thì không được. Bố đi bố nói khéo một tí nữa. Đi ra đây bố không biết nói. Chứ con đi xong người ta còn chửi con thôi. Đi ra kia không bố phải nói kiểu gì mà bảo họ không có đưa con đi xét nghiệm với Phải thấy cái gì nữa chính xác thôi. Rõ ràng thế rồi. Đi của con đi, sang nhà bảo ấy. Đường xá này này con về kiểu gì cũng đến nhà. Nên con nhờ bạn con cho con về đến bên kia. Ừ. Thế đi, theo bố đi. Xa đấy. Giờ đi đấy chắc sắp tối rồi. Chưa 2 giờ phải đi thôi. Em thả chuối cho gà. Còn nửa trong này ra ngoài. Ngoan thế. Anh vừa đi ra ngoài kia gặp cô giáo ở lớp trẻ kia. Anh gặp nói chuyện này. Cô giáo bảo là đến bắt đầu từ tháng 1 dương này, tháng 1 tháng 5 ấy cho con bắt đầu đi học. Thế hôm đấy thì cho đi học thử này, thì cho đi cho làm quen trước. Kiểu gì đi học mấy ngày đầu cũng sẽ phải khóc. Con vẫn đang ngủ à?
Em bé một mình ngủ trên nhà bà. Vâng, em bé đang ngủ ạ. Sang tuần sau là bà chắc không phải trông em bé nữa, Vâng, cho em bé đi học thôi bà. nghĩa lớn hơn tuyên đến học quên môi trường được ạ. Cháu vừa đi liên hệ với cô giáo ở nhóm trẻ rồi, ở trong chỗ làng mình. Nhưng mà bắt đầu từ tuần sau là đi học. Vâng. Tập cho em bé đi làm quen dần thôi. Vâng. Mấy nữa cho bà đỡ vất vả. Vâng. Bà nhỉ? Em bé cũng biết một tí rồi, Quá em bé thì quá biết rồi. Cho đi học cũng được. cái gì cũng biết cả. Bấm mịn vào, gà ăn nên dễ. Chưa đi chăn gà đâu mà. Cái đàn vịt con kia là em với mẹ đi mua hết nhiều tiền không đấy? Anh thấy có 20 con. Cả cái 3 tháng này 1 triệu. Cũng nhiều nhỉ, tôi cố gắng chăm sóc nó thôi. Khoảng 2 tháng là vịt nó lớn hết mà. Mùa này tranh thủ nuôi nhiều vào. Không mấy nữa đến mùa mưa là không nuôi được đâu. Là phải chuyển sang bên kia đấy. Mình cứ nuôi nhiều vào. Tí nữa đi chăn gà xong rồi các anh đi mua ít đồ ăn xong là mang đi cho cái sinh nhá. Mang đi cho cái sinh nhá, không tí nữa lại bảo là mình không mang đi lại ra đến nhiễu nhà mình. Cố gắng chịu khó đi. Một thời gian nữa thôi là sẽ rõ ràng cái chuyện này. Bây giờ mình nói mình không nhận thì bây giờ lại bị vướng mắc cái nhà hai bố con bên đấy chứ. Làm to chuyện ra cũng có nhiều cái lắm. Thôi tốt nhất là cứ chờ trách nhiệm rõ ràng xong là mọi chuyện nó rõ thôi. Thì người ta cũng cứu mình, cũng trước đây người ta cũng cứu mình, xong là bây giờ người ta lấy cái cớ đấy mình biết làm nào được. Cái này được rồi, cho một chậu đi. Em trộn nước anh đi rửa con dao đó. Được chưa? Lấy một ít đi cho cái đàn ngan ở trong nhà này dễ ăn. Đó lắm rồi. Cái kia để mang đi cho gà. Anh thấy đàn ngan này đó lắm rồi. Quay kín này cơ. Kia thì không ngoài. Nên ăn đi. Đấy. Em ơi để xuống dưới thấp thấp đi. Đây à? Đồ ăn ngon đấy, nhìn thấy à?
nào đến đây nào. Vừa mới chuyển nhà mới cho nên là chưa quen chỗ ăn. Ăn mấy bữa là quen ngay. Có cái chị này chưa ăn à? Cho cái đàn bé cái ăn. Lên trên này cho nó rộng. Bà này còn ăn không? Còn. Đàn bé nó ăn không ăn được bao nhiêu đâu. Để sao mình sẽ tăng gà đi. Ôi đàn gà mình đói quá, ra cổng đón chờ hết rồi. Đói lắm rồi. Rồi mình hết ra đây làm gì? Có cái gì ở đây cho mọi bối hả? Bối cái gì ở đây nữa? Đi vào trong kia lấy cái máng ăn gì đây? Tập trung ở đây hết rồi. Ra cẩn thận anh nhảy vào ngủ nhá. Bạn biết chỗ này có cái gì cho nó mới rồi. Thật nó giống mà nói nhá. Đói về là nó được hơn con gà nhìn khỏe hơn nhỉ. Đã quen cái thời tiết ở đây rồi. Đấy, ăn nhiều vào đi. Còn cả ngày luôn. Tí nữa trời nắng lên gà nó bị ấm này. Trời lúc âm u lúc tìm nắng. Con này hôm bữa mình xây chỗ kia. Nhỡ cái con xây rùa kia đè cái chân của nó. Về xong đi mua ít đồ ăn cho cái sinh. Chị Trang ơi, em mua hàng. Mua ít quả cam để cho chị. Cam xoài. Em mua ít hoa quả. Chị có bán thịt gì không? Có ấy. Thịt cá, thịt đấy. Có cá bát pha, cá chi, gà đùi, gà ủ muối. Có gà ủ muối à? Có mà. Chưa có gì chị à? Con trai không có mỗi một tí bìa thôi. Chị lấy cái gà ủ muối đi. Một túi à? Vâng. Mua thả kẹo cho nó. Đây là khoai.
quá là chú đáo rồi đấy. Em mới làm nữa. Đi kia nữa. Rồi đấy. Hai lần thôi, cô 25. 25, 75, 75, 75. Đây chị ạ. Để chữ. Một cân này Có 4 hộp thôi. 8 hộp. Chấm này. Bao tiền? Cái này hết 129.000. Chấm 29. Lấy chị đi. Đi. Đủ cho anh nhá. Đi vào cất đồ xong là có anh đi nhá. Có anh đi mang đồ đi tao có xin. Sợ. Sợ cái gì? Có anh mang đồ đi trên trên đây cho nó đỡ cái mắt. Cái đàn vịt này ăn no xong là tập trung nằm ở bờ suối luôn. Nó quen chỗ đấy. Bái bà trong em bé nhá. Nó mang đồ đi cho sinh nhá. Khóa cửa ngoài không biết sinh đi đâu rồi. Em ơi. Em ơi. Còn nhà đâu? Biết đi đâu nữa. Làm nào nhỉ? Mang đồ về đây, bỏ đây tí nữa ai lại nhặt đi thì lại không được. Để mà không mang về thì cũng không được gì. Tự nhiên hôm nay đi đâu ý. Ở đây chán quá đi chơi rồi. Thì nó trọ đấy ngồi nhà. Biết hả ai thì về rồi nhỉ? Về đi. Tập trình đi chơi theo cái tí đâu, tự biết ăn đi. Lần nào anh mang đồ ở đây cũng gặp mà. Sao tự nhiên hôm nay lại không thấy. Về đi.
đi kẹp không làm gì. Chào bà nhá. Thế cháu vợ đâu bà? Cháu bảo đi mua đồ cho con gái của cháu mà. À thế con gái bà không thấy nhỉ? Cháu có ở nhà đâu, cháu đi về với bố rồi. Cháu bảo đi thi nãy rồi không gặp cháu à? Cháu về với bố từ lúc nãy rồi. Giờ anh đi lên trên chắc không gặp cháu. Thế bây giờ không có ai ở nhà, mỗi mình bà ở nhà thôi à? Vâng, có mình bà với cháu bé thôi. Anh bảo lên trên kia rồi là mình ở đây chờ thôi bố này. Ở đây chờ được. Anh lên trên kia mà không thấy con chắc anh cũng xuống cũng về thôi. Chắc chứ, thì không thấy nó phải xuống rồi. Thế về vào trong nhà thì chờ nó thôi nhỉ. Bà ơi, cháu vào trong kia ngồi chờ anh bà nhá. Vâng. Bây giờ bố con ngồi đây chờ cháu bảo. Chứ sao hôm qua nó lại hai mẹ con nó đi mắng con hề. Chỉ con nói cho bố biết thì thấy mà hôm nay anh ở bên trên kia đi mua đồ cho con. Thế không gặp con nữa, con về nhà đây. Thế sao nó không gọi điện cho con là nào? Anh có gọi cho con bao giờ đâu. Rằng mà nó hai mẹ con là đi chửi con này. Hôm nay mà không gặp cháu bảo bố không về đâu, phải gặp cháu bảo về nói chuyện với cháu bảo mới được, không được. Bố xong rồi, nhưng mà bố đừng có chửi quá nhá. Xong bố nói khéo khéo một tí, xong bảo anh đừng có đi xét nghiệm nhé. Đi xét nghiệm này con sợ, xong biết đâu người ta làm cái gì con sợ lắm. Thế nếu mà như thế con nói thế là không đi xét nghiệm nữa. Có hai cái vết sẹo đấy, con nói thế là nó là chính xác, con cháu bảo thì thôi không đi nữa. Thế xong tính là bố nói kiểu gì cho anh đừng đi nhé. Tí nếu bố gặp nó khác nói chuyện mới bảo. Để chờ lúc nó không về. Chứ đi xong rồi đi xét nghiệm như thế này, xong rồi sau này là anh em nhà mình mà biết là con đi với người ta, xong rồi người ta còn bắt con đi xét nghiệm nhưng con không biết giấu mặt đi đâu. Bố bật tính cách của con đây này. Bây giờ tí con cứ ở đây chờ cháu bảo, không một tí nữa với bố lên trên nhà trọ cái dọn đồ xuống đây, xuống nhà cháu bảo này mà ở theo đó ở đấy, không ở nhà trọ nữa. Nhưng mà ở đây anh toàn chửi con thôi, xong rồi bắt con ngủ dưới nền kìa, không có được ngủ trên giường đâu. Tí nữa bố bảo anh bảo cho con ngủ trên giường cơ, con lấy xuống đây. Thế nếu bố khác làm gì bố bảo, làm gì thì tôi cũng ấm chứ mùa này mùa rét cơ mà. Ông Để nào nói được. con xuống đây xong anh bắt con ngủ dưới sàn này. Tí nữa bố khác bảo nó, tí nữa về là nó bố khác làm gì bố bảo tầm gì. Lúc ăn cơm ở đây thì anh cứ sợ con giành đồ ăn của vợ anh, cứ suốt ngày chửi con rồi. Nó nếu mà chính xác thế là con của cháu bảo thì tí bố sẽ chuyển đồ của con xuống đây hết, Con trước con không ngủ kia nữa, con bị ở đau chung bụng. đây luôn, ở chung với gia đình nó luôn, đừng có ở trên đấy làm gì, đi lại nó khó khăn lắm. Hôm nọ con bị đau bụng xong con xuống đây, sao anh còn bảo con giả vờ. Không muốn cho con ở đây, con xin ngủ ở đây, xong anh bắt con ngủ dưới sàn. Bảo nó làm cái việc gì quá đáng với con gái của mình thế nhỉ? Thì con có tranh giành cái gì đồ ăn của vợ anh đấy đâu, xong anh cứ lấy cái đồ ngon cho vợ, xong con bảo ăn cái miếng không ngon, xong lúc nào cũng sợ con lấy đồ ăn. Tí nữa về bố sẽ làm việc với nó cái vấn đề này, cho nó cho cháu bảo nó rõ ràng này.
lúc nữa là đi theo bố đi trên đi đón lấy cái đồ đạc xuống này hết đi, không ở trên nhà trọ nữa. Cái gì ở nhà trọ làm gì? Gái của bố này mày đang mang thai mày sao mà chịu khổ thế này? Thế tao sống nổi nào? Không sống nổi đâu. Thế tí nữa bố nói với anh Bảo nhé. Tí nữa bố khác nói với anh Bảo. Vâng. Rõ ràng cho nó gì chứ. Không có làm này không được đâu. Thế bố không hài lòng đâu. Tại anh Bảo lâu thế mà không thấy về. Bà ơi, Dạ. cháu Bảo đi lâu chưa? Giờ để chưa thấy về nhỉ? Cháu Bảo cũng đi hơi lâu rồi cháu ạ. Ừ. Anh đi đâu ấy? Thì ra là em với bố xuống nhà anh nhỏ. Anh đi Đâu đâu chú? đấy? Đi xuống đây lâu rồi, chú xuống đây lâu rồi. Thế cũng Em ơi. cháu bảo mang đồ đi cho cái sinh nó hôm qua mới đi sang nhà của bố rồi. Nhà rồi, cảnh rồi. Nào cháu với vợ cháu lên trên kia không gặp. Cháu đi mua thịt nữa với hoa quả sữa nữa, kẹo nữa mang đi cho Sinh ăn mà. Lên trên thì chả thấy đâu. Chỉ ra là ra đây. Thế chú lại với con gái ra đây có chuyện gì không? Chú hỏi tí. Thế hôm qua cháu hai mẹ con đi lên chỗ phòng trọ cái sinh để chửi mắng cái sinh thế nào? Sinh ra báo cáo với bố thế. Thế Sinh lại bảo chú như thế à? Đấy qua nó ra nhà nó bảo chú thế này. Này em ơi. Lên đây ngồi để anh hỏi nào. Sao em lại đi bảo bố bảo là hai mẹ con anh lên chửi mắng em? Ngồi lên đây. Hôm qua anh với mẹ anh trả lên trên chửi em à? Không còn nói cái gì ấy, xong em khóc ấy. Ai chửi lúc nào? Chứ chả phải à? Cái ra kia xong rồi chỉ trỏ vào mặt em xong rồi nói to nói nặng nữa. Thế buổi sáng hôm đấy anh đi làm em ở nhà, anh bảo em lên nhà trọ ở không chịu đi, lại đi nói với mẹ anh bảo là mấy cái chuyện nói chuyện nọ chuyện kia. Chuyện gì? Chuyện gì còn hỏi anh à? Em tự biết chứ. Em bảo với mẹ anh bảo là em được ngủ với anh, xong là nói với mẹ anh bảo là anh có hai cái nốt ruồi đằng sau lưng ấy phải không? Thế chả phải à? Tại anh không nhận thì bây giờ em phải nói ra chứ. Em nói thế thì anh không nhận, anh mới lên nói chuyện với em chứ có phải lên mắng em đâu mà em nói thế. Hai mẹ con đi ra kia chửi em. Chả phải anh chửi em à? Bây giờ anh lại quên à? Bây giờ trước mặt bố em anh lại không dám nhận à? Thế bây giờ chú hỏi đây này. Đấy, con gái của chú nó nói thế đấy. Bây giờ sao cháu hai mẹ con cứ đi chửi bới con gái của chú thế? Thế nào hứa với chú bảo là chăm sóc đàng hoàng cơ mà, để cho con gái của chú mà sao lại có cái vấn đề thế này? Không phải, cái này là không phải là cháu lên mắng cái Sinh đâu. Cháu chỉ lên nói chuyện thôi. Vì Sinh nó tự nhiên lại biết được cháu là có hai cái nốt ruồi với cái sẹo đằng sau lưng ấy. Bây giờ là bảo đi nói bảo là cháu đừng ngủ với Sinh, nói thế cháu ức chế cháu mới lên gặp Sinh nói chuyện chứ có phải lên mắng Sinh đâu. Thế cháu bảo không được ngủ với nó thì sao nó biết cháu có hai cái nốt ruồi đằng sau? Cái đấy thì cháu không biết. Nên cháu mới lên hỏi Sinh ấy. Thì em được Sinh ngủ thì với lên, anh lên chứ. trên kia nói chuyện với Sinh cứ bảo là thì ngày trước em ngủ với anh rồi sao em không biết. Cứ nói thế nhưng mà thực tế cháu có được ngủ với Sinh đâu mà Sinh cứ nói thế. Rõ ràng là anh lên trên Cháu kia anh ngủ cũng với em nhá. bực quá, cháu nói mấy câu hơi to tiếng một tí Sinh lại khóc. Cháu cái đấy cháu không biết đâu. Bây giờ cháu Không phải cháu đi mắng đâu. cô nói với cháu này thì cháu không được làm quá đắng hay cho con gái của chú thế này đâu. Vì nó sự chính xác nếu mà không được ngủ với nó thì có hai nốt ruồi thì con gái nó còn nói như thế. Nó bảo chính xác đấy thì cháu cũng ngủ với nó đấy. Cháu Thì làm nó thế có bị cái gì mà này. quá đáng. Bây giờ từ đầu
cứ khẳng định là con của cháu. Bây giờ cháu phải chờ để lấy cái kết quả xét nghiệm. Thế vì chú cháu mình cũng đang nói chuyện với nhau rồi. Bây giờ phải để chờ lên kết quả kia mới biết là con của ai. Thế bây giờ đang lành thì được 1-2 hôm sinh không thấy đến làm phiền. Tự nhiên lại tối hôm đấy lại bảo đau bụng. Xong là xuống đây ăn cơm xong lại ngủ ở đây. Hôm sau cháu đi làm sớm thì lại không thấy về đâu, lại chả biết từ lúc nào lại biết cháu có 2 cái nốt ruồi đấy. Xong lại đi mách mẹ cháu. Cháu đi làm về thấy mẹ cháu nói thế, cháu chả lên gặp sinh nói chuyện. Có phải làm cái gì đâu. Thế em đau bụng em không được xuống đây à? Cháu cũng không biết là cái sinh tối hôm đấy đau bụng thật hay là giả vờ, cháu cũng không biết. Chỉ biết đến đây là thấy mặt nhăn nhó thôi. Thì cháu cũng đã hứa với chú bảo là chăm lo cho cái sinh thì cháu mới cho cái sinh ở đây. Cháu có phải là làm gì quá đáng đâu. Chú không nói nhiều đâu, nói nhiều đau đầu lắm. Bây giờ là có 2 cái nốt sẹo ở đằng sau ấy. Con gái bảo là chính xác là cháu đi ngủ có nói rồi. Con bụng trong bụng của con gái này đấy là con gái của cái con của cháu đấy. Cháu không phải chống làm gì nữa đâu. Chính xác thế rồi. Không nói chuyện với cháu nữa. Bây giờ chính xác là cái đứa con ở trong bụng là con của cháu ấy. Vì là rõ ràng thế rồi. Không phải nói nhiều cái chuyện này đau đầu lắm rồi. Bây giờ phải chờ đi xét nghiệm mới biết được chứ. Bây giờ chú cứ suốt ngày khẳng định là con của cháu lắm nào. Rõ ràng thế rồi. Con gái cũng bảo chính xác thế rồi. Bây giờ phải chờ đi xét nghiệm về mới biết. Nói suốt với chú từ đầu rồi chú lại thay đổi ý kiến à? Chú biết thế mà, thay đổi Bây giờ gì? rõ ràng như thế rồi không phải đi xét nghiệm nữa. Bây giờ không đi xét nghiệm nữa. Bây giờ là chính xác là con của cháu rồi. Xét nghiệm làm gì nữa? Rõ ràng thế rồi. Em làm gì ở đây? Ăn cái gì khoai, ngồi lên trên này nói chuyện thế nào? Bây giờ là bố em cứ bắt anh nhận thì không cho đi xét nghiệm thì là thế nào? Ngồi lên đây. Bây giờ không cho cháu đi xét nghiệm thì làm kiểu gì? Sao mà biết rõ được ai là bố của đứa bé này? Sau này đẻ ra không biết. Chẳng nhẽ bây giờ cứ để cho cháu chăm lo suốt 9 tháng này à? Sau đến lúc phát hiện ra lại không phải con của cháu thì tính thế nào? Cháu có gia đình riêng của cháu chứ, có vợ có con chứ, có thời gian đâu mà đi chăm lo cho cả con của chú nữa. Bây giờ đấy, chú bảo này, chính xác là con gái nó cũng bảo chú bảo đấy. Anh bảo có 2 cái nốt ruồi đằng sau ấy, là cái hôm nó ngủ với nó đấy, nó kiểm tra nó mới biết. Đấy. Thế bảo mà về mách bố thế thì nó bảo đấy, cái con ở trong bụng là con của cháu đấy. Được không đi xét nghiệm cái gì nữa, chính xác là con của cháu rồi. Không được, vẫn phải xét nghiệm. Bởi vì thực tế là cháu không được làm gì con gái của chú. Đấy là bên chú 2 bố con thì chú khác tự nói thế thôi. Không ai chứng minh được cái điều đấy đâu. Giờ phải đi xét nghiệm. Thì rõ ràng đằng sau lưng anh không có à? Bây giờ anh có nhận là anh có không? Anh không biết là em lấy thông tin ở đâu về. Thế mẹ anh cũng nói Mà là có đấy. anh có là có đúng như thế thật. Nhưng mà anh không được ngủ với em. Với lại anh chưa bao giờ anh cởi áo trước mặt em đâu. Em không thể nào mà biết được. Bây giờ em cứ lấy cái lý do đấy để về ép buộc anh nhận. Rất là nhiều lý do nhá. Lý do cái gì? Em nói sự thật ra. Bây giờ em nói thật ra thì anh cũng không nhận. Thì bây giờ anh cũng bắt em làm gì được. Bây giờ phải chờ thôi, lắm nào. Còn nói nhiều á, chú ạ. Bây giờ còn tranh cãi vấn đề này nhiều ấy. Cháu là bực lên là cháu không lo cho cái sinh ấy đâu. Đây đồ ăn đây, thịt đây, cháu mua đầy đây. Có phải là cháu không lo cho đâu. Mua đầy đủ cho. Tự nhiên lại chạy đi đâu. Đi về nhà của chú phải không? Hả? Em đi về nhà bố à? Chứ hôm qua em trở về bố. Ở đây không ở đây, đi về nhà với bố. Ở đấy làm gì chán. Bây giờ không nói nhiều đâu. Kể cả có cái nốt ruồi kia chăng nữa không nói nhiều. Có cũng thế đâu, không giải quyết được gì đâu. Bây giờ phải xét nghiệm thì mới biết. Bây
bây giờ cháu ạ, chú nói này không còn tranh cãi cái này nói cái việc này nhiều nữa. Cháu cứ khẳng định là chính xác như thế là được, không phải tranh cãi mất thời gian thế này đâu. Bây giờ chú cứ bảo cháu đi nhận, tự nhiên bảo cháu đi nhận. Chứ cháu không được làm gì bảo cháu đi nhận, tự nhiên đi nhận con của người khác này à? Không nói gì với cháu đâu. Nếu mà cháu không nhận đấy thì lúc nữa chú đi lên trên nhà trọ của cái sinh đấy thì sẽ dọn đồ của nó xuống nhà ở với cháu luôn đấy, không phải ở trên nữa. Lại cho con gái chú xuống đây ở á? Đấy như thế đấy. Sao chú làm khó cháu thế? Cho xuống ở với cháu luôn, ở đây luôn đấy, không ở trên nữa. Đã bảo là nhà cháu đông người rồi, nhà chật nữa, cho sinh ở trên đấy chờ để thời gian nữa đi xét nghiệm thế nào. Cho sinh vào đây tí nữa sinh lại làm gì vợ cháu đấy. Em làm cái gì? Riêng tính cách của em là đừng nói nhiều ở đây. Bao nhiêu lần rồi anh biết rồi. Chả làm cái gì. Tại vợ anh ghét em. Em thì suốt ngày muốn chống phá anh với vợ anh thôi. Đến giờ ăn thì tranh giành đồ ăn, Tranh cái gì? còn đi làm thì không chịu làm. Toàn là muốn làm khó vợ anh thôi. Tốt nhất là không cho ở gần. Cái ngon thì toàn cho chị ăn, có cho em ăn đâu. Em với vợ anh ăn bằng nhau hết cơ mà. Có đâu. Được 2-3 tối đây em ở nhà anh ăn cơm suốt đấy, em thấy chưa? Không có cái gì ăn. Cái gì cái ngon nhất thì cho vợ anh ăn, có cho em ăn rồi em còn đang mang bầu nữa. Cái lúc cho ăn đùi gà thì cũng không phải đồ ngon à? Đấy đùi gà anh cho vợ anh ăn đấy, có cho em ăn đâu. Nói với em thì cãi chỉ có em cãi bằng tiếng thôi chứ anh không biết nói kiểu gì được. Bố thấy Cháu không đồng ý đâu, không cho sinh xuống đây đâu. Cho sinh ở trên đấy đi, cứ ở nguyên đấy đi. Giữ đúng như chỗ chú cháu mình đã nói. Chú không nghe rồi. Chú không cần nói nhiều. Còn hôm cháu lên chú nói hai một mẹ một con hai cháu đấy lên bây kia. giờ. Tí nữa là chú phải đi hai bố con đi dọn đồ xuống đây luôn đấy, không cho ở nhà trọ đó. Còn luôn trông với cháu ở chỗ này. Hai mẹ con nhà cháu lên trên kia có phải là đi chửi mắng cái sinh đâu mà chẳng phải chửi. Cái chỉ trỏ em xong rồi nói em đi nói với mẹ anh như thế. Bây giờ nhà anh không nhận thì em phải nói ra như thế chứ. có phải là hôm đấy cái sinh nói cái chuyện của anh cho mẹ không? Em đừng nghe thấy không? Không biết à? Thế em nói với mẹ lúc nào mà vừa anh không biết? Em ngồi đây nói với mẹ anh này, còn vợ anh thì ở ngoài kia chẳng biết làm gì. Em vừa phải đâu nhá. Chắc chắn là đi mách cái gì thế rồi. Mắc cái gì? Mách với mẹ anh đi. Xong mẹ anh về nói cho anh biết đấy. Xong mẹ anh bảo là không biết đâu. Thấy cái sinh nó nói thế. Thì em chỉ nói như thế thôi, còn nó mắc cái gì? Mẹ anh với vợ anh còn giận, anh bảo là khẳng định là anh được đi ngủ với em rồi. Đấy là chuyện của anh chứ. Đấy. Em được ngủ với anh thì em nói như thế. Cái chuyện này hay ho lắm hay sao mà lúc nào cũng ngủ với không ngủ ở đây. Lúc nào cũng lôi cái chuyện đấy ra nói. Liên quan đến anh mà không nói à? Có được làm đâu mà phải nhận. Không phải con của anh đâu. Bố đây cho anh lúc nào cũng không nhận. Giờ chú làm nào làm không được, không, nếu mà cảm thấy cái sinh ở trên nhà trọ không được ấy thì chú đón về nhà ở đi. Thế thôi. Nói nhiều lần lắm rồi. Trước mặt con thì nói cái kiểu này, trước mặt bố thì bây giờ nói kiểu khác. Kiểu nào là kiểu nào? Đúng rồi. Chẳng phải thế à? Lúc lên trên kia anh chửi em, bây giờ xuống đây thấy bố em ở đây anh lại bảo không chửi. Em thì anh nói thế nào thì em cũng bảo là anh chửi. Không nói nhiều nữa. Chú à, chú cứ cho sinh ở trên đấy đi. Bây giờ chú không nói gì với cháu nữa. Có gì ho nói suốt cái chuyện này đâu. Tí nữa chú hai bố con lên dọn đồ là cháu xuống đây. Ở luôn ở chỗ với cháu chỗ này luôn, không phải ở trên nhà trọ là cái gì nữa. Suốt ngày đi xét nghiệm. Rõ ràng thế rồi cháu không thăng là không được. Mình không đi ngủ với nó sao nó lại có con. Nó rõ ràng nó thế rồi. Biết thương biết rồi đó, rõ ràng rồi. Thì cứ cháu mà đi ngủ với nó thì nó có con là cháu phải nhận chứ cháu là cũng không thăng bảo không phải. Xét nghiệm chờ cái gì? Dành thế rồi còn chờ cái gì nữa? Xét nghiệm sau này người làng này mà biết thì em biết giấu mặt ở đâu. Người ta lại bảo em đi ngủ với người khác xong rồi anh không nhận. Đấy anh cũng xấu mặt luôn đấy. Giờ anh làm anh không nhận à? Anh làm thì mình phải nhận, nhưng mình là đàn ông mình không nhận. Thế đúng rồi con ạ. Thế bây giờ không cần nói nhiều nữa.
bố con mình lên trên dọn cái đồ đạc của con lên trên ấy thì mang xuống nhà nó ở luôn, rồi tôi nó theo cháu Bảo ở đây. Đi bố con đi dọn đồ luôn đây, không có cái gì khó khăn đâu. Của con sinh này mang xuống nhà ở với cháu luôn đây. Chứ chắc con đây, con trong bụng là con của cháu rồi, cái gì cháu còn nói gì nhiều nữa. Thế thì chú đưa cái sinh về nhà chú ở đi. Chú không đưa đâu, chú phải Ra cho đây ở đây, với cháu ở đây giải với quyết cháu đi. xong rồi cháu chăm sóc nó cơ, còn ở nhà chú có thời gian đi chăm sóc nó rồi, chú có nhiều việc lắm đấy. Mà có phải con của cháu mà cháu chăm sóc làm gì? Rõ ràng con của cháu là cháu cái gì nữa, không phải cái gì nữa. Đi, một con đi lấy đồ đi. Con này một cười thật đấy nhỉ. Cháu ơi, bố cái sinh bây giờ này bắt cái sinh mình đầu đây ở. Cháu không biết. Bây giờ là nói chuyện một lúc cả hai bố con là lại rủ nhau đi dọn đồ xuống đây ở rồi. Bực thật đấy. Để gọi cho mẹ, hỏi mẹ xem nào. Cứ đụng một tí lại rủ nhau xuống đây ở này. Cháu mà không chờ cái chỗ chờ thời gian để đi xét nghiệm á, cháu không nhẹ tay này đâu. Bực mình thật đấy. Nào tự nhiên lại cái sinh này chắc nó làm cái trò gì đấy, chứ không phải thế này đâu. Hôm nọ đã nói chuyện bảo là trọ ở tạm nhà trọ rồi, bây giờ lại lấy đâu được lý do này để bắt cháu nhận cái đứa con này đi chứ, không cho đi xét nghiệm nữa cơ. Biết mẹ đi làm gì không nghe máy rồi. Cho ra đây ở thì nhà mình cả loạn hết à bà. Mẹ nghe đây con. Mẹ ơi. Sao đây? Bây giờ bố của cái sinh này, hai bố con nó xuống nhà mình bảo là dọn đồ xuống đây ở ấy, bây giờ làm thế nào mẹ? Sao lại dọn đồ xuống nhà mình ở được? Con không biết. Thấy hai bố con ra đây nói chuyện xong là bảo là con với mẹ lên trên kia mắng cái sinh. Bây giờ bố nó tức bên đây bảo là cho xuống đây cho con chăm sóc. Không được đâu. Bây giờ là mẹ không nhất trí cho hai bố con nó ở đấy đâu. Thế bây giờ mẹ Không ấy thì con tìm công an về giải quyết thôi. nhưng mà bây giờ nó khó lắm. Bây giờ con cũng nói chuyện qua với chỗ anh Hằng ấy rồi. Bây giờ bảo là cái vấn đề là chuyện gia đình, chuyện tình cảm thôi. Bây giờ không phải là cái sự việc gì nghiêm trọng đâu. Cái này con bây giờ con đi ngủ với người ta có thai. Bây giờ mình mà đi làm thì biết làm kiểu xử lý kiểu gì được. Thế để mà con nhận là con ngủ với cái sinh lại. Không. Con mới bảo con đi với người ta có thai. Thì họ nói thế nhưng mà mình bây giờ mình cũng có được làm thế đâu, nhưng mà chính xác là mình cũng được ngủ ở trên đấy. Nên là nó cũng khó xử chỗ đấy cơ. Thế thì giờ làm thế nào hả con? Con không biết phải làm cái gì đây, bây giờ mới phải gọi hỏi mẹ đây. Bây giờ cho nó ở đây thì nhà mình lại lộn xộn hết cả lên. Thôi, bây giờ mẹ nói thế này con ạ. Nếu mà bố nó làm quá căng đi, con cứ cho hai bố con nó ở đấy chờ mẹ. Bây giờ mẹ đang hộ đám cưới, mẹ chưa lên được. Thì 1-2 ngày nữa là mẹ lên, mẹ sẽ giải quyết nhá. Mỗi một mình cái sinh thôi. Bố nó thế bảo là đưa cái sinh về đây xong là đi về, chân lại cho cái sinh ở đây như đợt trước ấy. Thế được, cho nó ở đấy đi. Bây giờ thì mẹ cũng đang bận hộ đám cưới nữa, mẹ không lên được nhá. Đợi chờ đến ngày đi xét nghiệm á, xong là cứ cho nó ở đấy đi, để chờ ngày đi xét nghiệm để biết nhá con nhá. Cho ở đây thì nó con thấy kiểu gì ấy, suốt ngày làm khó vợ con chẳng muốn thế nào ấy. Bực lên là con đuổi bây giờ ấy. Nhưng mà bây giờ làm thế nào được? Bố nó đưa xuống đấy rồi, mình cũng phải giải quyết cho nó ở đấy chứ con. Làm thế nào để chờ đến ngày đi xét nghiệm chứ? Thế thì đành phải thế à? Đấy, cứ nghe mẹ, cho nó ở đấy đi. Chờ đến ngày đi xét nghiệm xong mà để ngày mai ngày kia mẹ lên là mẹ sẽ nói chuyện với nó. Cho nó ấy tiện hơn nhá. Nên bây giờ hai bố con nó rủ nhau đi lấy đồ ở đấy. Nó rủ nhau đi lấy đồ.
phải để ý nó đấy, không bỏ bảo bà đừng bỏ mỗi mình ở nhà được đâu. Khó qua. Thế thôi mẹ nhá, thế thì mẹ bảo thế thì cứ tạm thời cho nó ở đây đã để chờ mẹ lên xem, cho mẹ ở đây ở với nó luôn. Con đi làm yên tâm. Cho mẹ ở với nó luôn ấy, cho ở đây luôn. Bây giờ để cho cái Sinh nó ở đây thì nhỡ nó làm gì lại khó là. Đấy, cứ cho nó ở đây chờ mẹ. Mẹ đây là mẹ sẽ ở với nó luôn mới được. Con cứ đi làm thế này thì bây giờ bỏ một mình nó với cái mình ở nhà, con dâu mẹ ở nhà nữa là không được đâu con ạ. Chuyện này rắc rối thật đấy. Biết đi làm kiểu gì tự nhiên lại đi mang tiếng mà mình đi ngủ với người ta có thai ấy chứ. Thôi con ạ, cái gì cái mình phải cố gắng thôi, mình tính thôi, chờ đến ngày đi xét nghiệm là biết rõ ràng câu chuyện ngay mà. Con cũng phải bình tĩnh thôi nhá. Thật là bực thật đấy, quấy phá con từ đầu đến cuối. Chẳng biết cái kiểu gì nữa, không biết có phải tính trước hay không, tự nhiên lại cứu con về xong bây giờ lại có thai bây giờ lại bảo là con ngủ với nó, bắt con chịu chứ. Thế mới giỏi. Con nhá, cứ nghe lời mẹ nhá, cứ cho nó tạm ở đấy, chờ mẹ nhá. Vâng. Nhá, mẹ tắt máy nhá. Vâng. Con chào mẹ nhá. Giờ chắc cứ cho nó ở đây thôi bà nhỉ. Vâng. Cho ở đây cứ gọi là kéo giãn thời gian đến ra thôi. Giờ cho lên trên kia ở thì lại kiếm cớ xuống đây thì suốt ngày quậy phá. Cho cái Sinh ở đây không, cho nó ở tạm đây 1-2 ngày, mẹ xong việc của mẹ xem mẹ lên anh cho mẹ ở đây trực tiếp luôn, cho nó ở với cho ở với mẹ. Nó mà có ý đồ gì để cho mẹ ngăn chặn luôn. Em thì không nói được, không khó lắm cơ. Làm căng quá thì lại bây giờ mình không chứng minh được là mình vô tội chứ. Nói không có lý do, bây giờ nói bằng mồm không được. Bây giờ chỉ có chờ một cách duy nhất là đi xét nghiệm thôi. Xét nghiệm xong hết là không phải là lúc đấy mình hãng bật lại. Lúc đấy là anh sẽ không tha đâu. Bố là bố mà con ra con luôn. Bắt cho người ta đi gánh chịu hậu quả này á. Thì lúc đấy anh xử cho xem. Anh không tha đâu. Làm cho vợ chồng mình đảo lộn từ đầu đến cuối. Mất bao nhiêu tiền vì cái Sinh ở đấy. Đến lúc đấy đã để xem. Bây giờ không biết làm nào nữa, mang tiếng như thế rồi. Thôi em đi nấu cơm đi. Em mua được cái ít thịt gà đây rồi. Để anh đi xem có thức ăn gì nữa không, mua thêm về. Được thật đấy. Chả biết hai bố con này đi dọn đồ không biết có xuống đây luôn. Tầm phòng à? Bố con nó mà xuống đây luôn thì mình ăn cơm không được ấy. Anh nấu cơm đấy, anh đi xem có đồ gì.